Xin chào tất cả các anh em nhé. Xin chào mọi người. Hôm nay thì tôi có một loạt cái DC nhặt ra để làm một cái video cách sản xuất một bộ cửa nhôm sinh pha bằng máy cắt tay nhé. Thì cái máy cắt tay này của tôi là trước đây, cách đây là 5-6 năm thì tôi đã dùng nó và thay cho cái máy cắt bằng điện 3 pha bây giờ. Nó đơn giản thế thôi. Ở đây thì nó có 3 mặt cắt cơ bản. Nhôm thì các màu tại vì nó là DC thôi mà. Đây là cánh cửa sổ này. Đấy, nó có cái bậc nó dày ly 4. Chỗ bắt phụ kiện thì nó dày đến ly 8. Đấy nhá. Đây là mấy cái cánh của nó này. Đây khung bao của nó này. Đấy, khung bao nó đều có cái bậc này hết. Còn đây là cái sập giữ kính của nó này. Anh em xem mặt cắt. Thì đây là hệ cửa sổ nhé. Tôi đo cho anh em xem là nó gọi là hệ 55. Đấy, đo được 5,5 phân này. Thế còn cái cánh cửa sổ thì bản của nó là 7,6 phân. Đấy. Bản rộng của cánh cửa sổ nó bé hơn bản của cửa đi nhé. Đây là hai cái máy cắt tay. Đây cái máy cắt tay hiệu Makita này. Lưỡi 255. Đấy thì cái này vẫn đang cắt nẹp cho cửa nhôm sinh pha bình thường. Thế còn cái đồ cổ này. Đấy. Hiệu là Aerosol này. Đấy. Cách đây 6 năm nó đã để trong kho, không dùng đến tại vì nó có máy 3 pha cắt rồi. Nhưng mà đây là tái hiện lại cái thời kỳ trước mấy anh em phải làm bằng cái máy này này. Đấy, bây giờ anh em thử cắm điện xem là nó còn chạy được không. Thời trước là dùng cái này này. Ở đấy. Ok rồi. Cái này máy này là lưỡi 305 nhé. Thời đấy mua được cái máy này cũng là hiếm. Cách đây 6 năm về tận Hải Phòng mua. Đơn giá nó có 3,5 triệu thôi nhưng mà làm không biết bao nhiêu cửa rồi. Nhôm hệ Việt Pháp lẫn sinh pha đều làm bằng máy này hết. Bây giờ anh em lấy chổi vệ sinh nhìn cho nó đỡ ghê. Để 6 năm bụi mù, may vẫn còn dùng được. Về tận Hải Phòng thì mua rồi mới được cái máy này. Ở trên Hà Nội thời đấy còn chưa có. Bây giờ thì nó tràn lan máy điện 3 pha. Thế mà để dùng được cái máy này ấy, mà cắt nó chuẩn ấy, thì anh em chỉnh cũng rất là lâu nhé. Máy này xuất xứ từ Hồng Kông. Cơ bản là cái lưỡi của nó là nó to hơn cái lưỡi Makita. Cái thời đấy là Makita thì bán đầy rồi nhưng mà nó toàn lưỡi 255. Thế là đi tận Hải Phòng mới mua được cái lưỡi 305. Lưỡi nó to hơn và nó dày hơn thì mới cắt được nhôm hệ nhé. Tại vì cái nhôm hệ sinh pha hoặc là Việt Pháp ấy, hệ 450 ấy, bản nó rất là to. Thế thì mình dùng cái lưỡi cắt to này thì nó mới không bị bay, cắt nó không bị bay cái lưỡi và ghép mà nó sẽ đẹp hơn so với cái máy Makita 255 kia. Thế thì chỉnh cái này thì nó rất là khó, cho nên là khi chúng ta chỉnh ấy, thì tôi đã cố định cái máy này lại ở cái góc 45 độ. Đấy. Và chốt thật chặt vào. Đấy. Cái tay của mình bây giờ đã hàn lại và để cho nó chắc, để siết cho nó chặt đấy. Đấy, cố định cái mâm này khi mình chỉnh chuẩn rồi nhá. Là mình chỉ để cắt chéo thôi. Đấy, anh em lưu ý như thế. Và chúng tôi cũng làm như thế. Còn cái nhiệm vụ cắt thẳng ấy, mình không chuyển sang cắt thẳng nữa mà mình dùng cái máy khác. Đây, cái máy Makita này để chuyên cắt thẳng này. Thế còn anh này là chuyên cắt chéo này. Mình chỉnh nó chuẩn rồi mà.
thì chuyên để cắt chéo thôi nhá. Thế thì đến lúc ghép góc rồi nó mới chuẩn được. Chứ bảo tại sao mà máy này mà vẫn cắt được sinh pha, mới vẫn làm được cửa nhôm sinh pha là thế. Mình cố định cái máy này vào 45 độ, chỉnh thật chuẩn vào, chốt vít thêm mà để cho nó khỏi lay. Đấy thì anh em lưu ý là mình chỉnh cái này thì cái điểm 45 độ này mình lấy thước eke mà có cái thước 45 độ mình chỉnh thật chuẩn vào. Qua quá trình cắt và mình thử nghiệm và nó đã đạt độ chính xác cao rồi. Đấy, tại vì cái điểm này là điểm chốt này nó hay bị di chuyển. Qua quá trình cắt nó rung, nó di chuyển thì nó bị sai số đi. Thế cho nên là mình ngoài cái chuyện mình chốt chặt cái điểm này và mình không chuyển sang 90 độ cắt nữa, mà mình chỉ để cái mốc này thôi. Sau đó chúng ta có thể thêm con ke này vào. Đấy, ke này giữ để cho nó khỏi di chuyển nhé. Thế thì đảm bảo là cái góc 45 độ này nó luôn nó chuẩn. Chứ nếu mà để nó xê dịch cái này, cái điểm này nó có thể nó xê dịch. Tại vì là nó có mỗi một con vít giữ ở đấy thôi. Thế khi mình đã chỉnh chuẩn rồi là mình phệt cho nó một cái ke vào đấy, giữ đảm bảo là không bao giờ lệch được cái vị trí nữa. Thế là giải quyết được cái khâu góc cắt 45 độ nha. Thế bây giờ trước đây là anh em toàn làm bằng máy này, tại vì máy cắt kia nó bán còn ít lắm. Máy cắt điện 3 pha này, rất là ít và nó đắt đỏ lắm. Đây là mình cắt thẳng trước nha. Đấy, ta có thể lấy dao trổ chúng ta đo cho nó chính xác. Đấy, chúng ta cắt hai thanh ngang với hai thanh đứng là phải bằng chính xác nhau nha. Đấy, đây hai thanh đứng này. Sau đó chúng ta cắt chéo nhá. Đấy, bây giờ chúng ta sang cái máy cắt chéo. Cái máy cắt chéo này chúng ta chỉnh thật chuẩn rồi nha. Đấy, lưỡi là nó cũng để lâu rồi nó cũng hơi bị rỉ rồi, nhưng mà nó trước đây là nó mịn lắm nhé. Đấy, như này là cũng ok rồi, hơi có vía một tí. Và cái lưỡi này chúng ta có thể mang đi mài được nhá, tại vì cái này nó không có dầu phun giống cái hệ kia. Thành ra là chúng ta sẽ khi nào thấy vía là chúng ta phải đi mài. Đấy. Đấy, anh em cắt nó phải được như này. Khi mà mình áp nó vào nhau, nó phải trùng khít mạch lên nhau như này. Đã được 45 độ, nhưng mà nếu mà mình cắt một cái thanh dài, một thanh ngắn là nó sẽ bị trồi ra, là không được nhé. Đấy, thế còn cái cánh của mình thì cắt cũng trừ đi so với không bao là mỗi cái là cắt 5 phân. Đấy, là chúng ta cắt được cái cánh. Đấy, và bây giờ cắt chéo thôi. Nhưng mà có cái là anh em dùng cái máy này là phải cắt chéo là cũng phải cẩn thận, giữ cho thật chặt thì nó mới chính xác được. Đấy, rất là vuông nhá. Mình cắt tít, cắt làm sao nó đến cái góc này nó vừa tới khít là được. Nhưng nếu mà để mà tù là không đúng, thì nó mới hết cái góc của nó. Đấy, bây giờ em phải đo lại xem có chuẩn không. Vào đây này. Đấy, đứng
Đấy, nó bằng nhau thế là ok đấy. Anh em nhớ phải cắt để cho nó trùng khít cái mặt cắt này với nhau thì mới ép nó mới chuẩn được nha. Ok. Đấy, bây giờ chuẩn bị đi ép góc. Đấy, bây giờ mình lắp ke vào. Cái khung bao nó có ke phụ này. Thế còn cái cánh thì nó có cánh nó có 2 ke phụ, khung bao thì 1. Bơm keo ép góc PU88 này vào. Đây là đem đi ép góc. Người nào không có máy ép góc thì dùng máy đột dập ke vĩnh cửu là ok. Đấy. Có khi đâu. Đấy, cao cốc nó phải tương đối như này đến lúc ép thì mới được nhé. Cái ke phụ của nó là nó tăng cường độ cứng với lại nó chống vênh. Sinh ra cái ke đấy là mình lại bỏ đi là không được, nên là cái đấy là rất quan trọng để cho cái mặt nhôm nó sẽ phẳng và nó không bị gồ lên, chống vênh. Ok chưa? Đấy, thế là bây giờ đi ép góc. Chúng ta nhớ là cái thanh cánh cắt ngắn hơn khung bao 5 phân là vừa đẹp nhé. Thì đảm bảo cái khe hở của nó là được 5 ly mỗi chiều. Đấy, và mang vào máy ép góc. Máy ép góc thì các dao và lưỡi gà là chỉnh theo cái kích thước này rồi. Cứ thế mà vặn thôi là nó rất là nhanh. Xong rồi quay mặt kia bóc em thử xem không, độ chuẩn xác đến đâu. Mấy ép góc là chỉnh chuẩn rồi. Trước khi chúng ta ép thì chúng ta cũng phải để chỉnh tương đối cho nó thật tít các góc mà. Đó, để bóc. Đây là ép đến cái khung bao của nó. Đấy, bây giờ ra kiểm tra xem độ cắt thẳng nó đẹp. Cắt máy tay một khít được như này là khá lắm, không phải là đùa đâu. Tuy nhiên cái lưỡi này cũng phải đến thời kỳ đi mài để lâu quá.
độ fit rất là cao, nhưng mà cái này là nó hơi via rồi, lưỡi để lâu quá. Đấy, nhìn thấy hơi trắng trắng ở bên trong. Có thể nó khi mình ép góc mình cố gắng vệ sinh sạch cái ba via nhé, để tránh trường hợp bị cộm. Đấy, như này là độ khít rất là cao rồi đấy. Cho nên anh em nhớ chỉnh cái góc 45 độ thật chuẩn và giữ cố định nó lại. Giờ thử đo cái đường chéo xem có đủ độ vuông không? Chắc là vuông. Bao nhiêu? 582. 582. 582 luôn à? Đấy, mình kiểm tra cái bằng 2 đường chéo 582 hết. Đấy. Khi mà ướm vào mà bắt phụ kiện các khe hở được 5 ly như này là ok này, thì bắt phụ kiện nó mới chuẩn được nhá, và nó mới đạt được độ thẩm mỹ. Đấy, anh em nhớ cái chiều cánh này chỉ cần cắt đi 5 phân so với khung bao là ok, sẽ hở được 5 ly. Đấy là đối với cửa sổ. Ở đây bây giờ bắt bản lề và cái tay cài vào thôi. Đấy, mình cắt góc chuẩn thì mình ép nó cũng chuẩn, và nó cái cánh này sẽ không bị vênh nhá. Đấy chưa, anh em đặt lên cái khung bao mà nó nằm im như này, phẳng như này là đảm bảo chất lượng. Đấy là một thời kỳ cách đây 5-6 năm về trước là tôi toàn dùng máy cắt tay để cắt. Đấy. Đây là cái bản lề chữ A, mình lắp bản lề chữ A cho nó nhé. Cách lắp như sau. Thì chúng ta vào cái cánh trước cũng được nha, vào bản lề vào cánh trước cũng được. Đấy, trước đây nhiều anh em comment bảo là vào bản lề vào cánh trước thì nó nhanh hơn và nó dễ làm hơn. Thì cũng có hai cách, một là vào cánh, hai là vào khung. Nếu mà vào cái cánh trước thì như này nhá, mình để cái điểm cái đinh tán này, tâm của cái đinh tán này vào đúng cái góc của cái thanh nhôm đây này, cái tâm của cái này vào góc của cái thanh nhôm ở bên dưới là sẽ là chuẩn. Và chúng ta bắt cứ vít vào cái oval trước, để biết đâu có thể phải chỉnh đi chỉnh lại nữa. Đấy. Có hai con vít, có hai cái lỗ bằng oval đấy, chúng ta bắt cái đấy trước. Đấy, anh em căn cái điểm chốt kia đây này, nhìn ở cái dưới đây này. Đấy. Cái nhôm nó vào đúng cái tâm của cái con đinh tán đấy là sẽ là chuẩn. Đấy. Bây giờ đưa vào khung bao. Đấy, và nó tích hợp hết rồi nha, vào đúng cái khe. Đấy. Vào khung bao này thì chúng ta cũng bắt vào những cái lỗ oval trước nhá. Khi nào mình chỉnh xong xuôi các thứ nó chuẩn rồi thì mình hãy chốt các vít còn lại sau, chưa muộn. Đấy, bắt vào hai con lỗ vít oval trước nhé. Chỉ bắt con kia nó mất há. Đẩy. Đấy. Nếu mà nó chuẩn rồi thì thôi, không thì chúng ta lấy cái búa cao su. Chúng ta có thể lấy cái búa cao su chúng ta có, tại vì vít oval thì mình gõ nhẹ là nó sẽ chỉnh được. Muốn sang bên nào thì mình gõ nhẹ bên đấy. Đấy, khi mà nó chuẩn các góc rồi nha, các khe hở nhìn thấy nó tương đối bằng nhau. Hoặc là anh em ngắm cái điểm giữa này, tim giữa của cái cánh với khung bao mà nó thẳng hàng nhau là đúng. Đấy. Ok, bây giờ chốt vít vào. Đấy, tương đối chuẩn rồi. Bắt các con vít còn lại vào. Các vít còn lại là mình đấy là chốt để cho nó cố định nha, nó không di chuyển được nữa. Đấy, bằng vít chìm hết. Đấy.
Mình mà làm thuần thục rồi thì nó một bộ cửa nó cũng rất là nhanh nhé. Đấy, các khe hở đảm bảo 5 ly. Đấy, ok đấy. Đấy là thành bộ cửa. Ví dụ để theo chiều này thì nó là mở hất, nhưng mà chiều kia nó sẽ thành là cửa mở quay. Đây gọi là bản lề chữ A này. Đấy. Bây giờ chúng ta lắp cái tay bẻ vào thôi và cắt nẹp sập và thả kính vào là xong. Cái khâu đấy thì ai cũng làm được rồi. Đây bây giờ là chúng ta lắp cái tay bẻ cho nó nhé. Ta đo vào cái điểm giữa. Lắp cái tay bẻ này đơn giản, nó nhanh hơn là cái tay nắm và thanh chuyển động. Nhưng cái cửa này nó nhỏ quá, một cái thanh chuyển động của nó 40 phân. Nên cái này nó lại không vừa. Cho nên chỉ làm cho anh em một cái tay nắm bẻ này thôi. Tay nắm bẻ hiệu Kim Long nó tích hợp luôn cho cái nhôm sinh pha. Đấy, cái máy cắt tay thì anh em không dùng từ cách đây 5 năm, mà còn trước đấy là toàn phải dùng máy cắt tay này đấy, để làm nhôm dày, nhôm hệ Việt Pháp bản to, hệ 450 hoặc là sinh pha. Đấy. Đóng mở. Đấy, có nút bịt. Rồi, đóng mở, dựng lên rồi. Đấy, đây là để như này thì thành cửa mở hất này, nhưng mà dựng kia lên thì thành cửa mở quay này. Đấy, thế thôi. Trước đây anh em toàn dùng máy cắt tay và làm như này thôi. Bây giờ chỉ cắt mỗi cái sập vào với lại thả kính vào là xong, chèn gioăng bơm keo, thế là xong bộ cửa. Thế là đã giới thiệu cho anh em là cách làm cửa bằng máy cắt tay, cửa sinh pha. Trên đây tôi đã giới thiệu và chia sẻ với anh em là cái cách làm một bộ cửa sinh pha mà chỉ cần dùng máy tay thôi nhé, chứ không cần máy điện 3 pha đâu. Đấy. Đấy, anh em cho một like được rồi đấy. Nhớ đăng ký kênh và chia sẻ cho các bạn khác cùng xem nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn mọi người đã xem.